Chào mừng tất cả quý vị và các bạn đã quay trở lại với một bài giảng mới. Và trong cái bài giảng kỳ này, chúng ta sẽ cùng bàn về một cái chủ đề mà có rất nhiều sự tranh cãi, coi như là 9 người 10 ý luôn. Vậy đó là chủ đề gì? Liệu đọc sách có ích lợi gì hay không, hay là sự lãng phí thời gian, đúng không? Rất nhiều người đã từng đặt câu hỏi: đọc sách có giúp tôi giàu lên không ta? Có giúp tôi thông minh lên không? Có giúp tôi hạnh phúc lên không? Và tôi nói thiệt các bạn, 9 người thì 10 ý, câu trả lời của từng người là rất khác nhau. Nhưng có một điều chắc chắn là hẳn là trong số những câu trả lời đó sẽ có những câu trả lời đúng hơn và có những câu trả lời sai hơn, đúng không? Vậy thì đâu là câu trả lời đáng để tin nhất? Thưa quý vị và các bạn, trong cái bài kỳ này tôi sẽ không trả lời cho các bạn đâu, nhưng tôi sẽ kể cho các bạn nghe nhiều câu chuyện, và trong đó có những câu chuyện rất cảm động, có liên quan tới cái câu hỏi là đọc sách có thay đổi được đời bạn hay không. Có rất nhiều câu chuyện thậm chí là nghe mà rớt nước mắt luôn các bạn. Tôi nói thiệt, và tôi hy vọng là sau khi mà nghe xong những câu chuyện này á, bạn sẽ có câu trả lời đúng nhất, phù hợp nhất và lay động nhất đối với cuộc sống của các bạn. Bây giờ mình vào liền luôn câu chuyện đầu tiên các bạn nha. Rồi, mến chào các bạn. Đây là cái câu chuyện đầu tiên mà tôi sẽ mang đến cho các bạn. Một cái câu chuyện có thật về một nhân vật cũng có thật. Và nhân vật này rất là nổi tiếng các bạn. Đó là bà Oprah Winfrey đó. Cho những bạn nào chưa biết bà Oprah thì bà là người được mệnh danh là nữ hoàng của truyền thông. Và bà chính là người Mỹ gốc Phi giàu nhất của thế kỷ 20. Bà là phụ nữ và là người da màu nữa. Nhưng cái thành công của bà thì cả thế giới ngưỡng mộ các bạn. Một trong những người ảnh hưởng nhất thế giới. Thì thưa quý vị và các bạn, cái câu chuyện của bà Oprah Winfrey mà tôi muốn kể đến các bạn á, là một cái câu chuyện ở thời thơ ấu của bà. Các bạn biết là gốc gác của bà Oprah thì rất là nghèo. Và đặc biệt là nghèo thì nó hay sinh ra những cái tệ nạn, những cái tiêu cực và những cái nỗi đau mà phải gọi là thấu trời xanh luôn các bạn. Bà Oprah bị lạm dụng từ khi còn rất nhỏ. Lạm dụng ở đây là theo cái nghĩa tiêu cực nhất của chữ lạm dụng đó các bạn. Bà bị lạm dụng từ nhỏ, từ năm 10 tuổi cho tới năm 14 tuổi luôn các bạn. Và cứ bị như vậy riết thì chuyện gì đến phải đến, đúng không? Năm 14 tuổi bà mang thai vì hậu quả của cái việc bị lạm dụng. Và bà sinh con sau đó. Nhưng cái lúc mà sinh con lại là cái lúc mà cái bi kịch nó ập tới các bạn. Đứa con trai của bà đó bị sinh non và mất sau đó. 14 tuổi các bạn, quá nhỏ và chịu một cái nỗi đau đầu đời. Đời coi như nát, thật sự các bạn. Nói một cách bình dân là cuộc đời gần như là nát bét hết từ khi còn chưa kịp lớn nữa. 14 tuổi và trải nghiệm một cái nỗi đau mà có khi cả cuộc đời người khác cũng chưa trải qua. Đau, rất đau các bạn. Các bạn phải hình dung được cái việc này rất là đau và là một câu chuyện có thật. Vậy các bạn tưởng tượng đi, cuộc đời của một người như Oprah Winfrey còn cách nào để đứng dậy không các bạn? Tôi nói là đứng dậy để sống tiếp thôi là đã khó rồi. Nhưng trong cùng cực đau khổ như thế thì vẫn có một cái sự may mắn trong cuộc đời của bà. Đó là nhờ cái ơn của cha bà đó các bạn. Cha bà là một cái người rất là nghiêm khắc. Và trong cái lúc mà khốn khó như thế này thì cha của bà bên cạnh bà và đã định hướng cho bà rất là nhiều những cái điều tích cực để bà có thể tiếp tục sống trong một cái nỗi đau cùng cực như thế. Và một trong những cái điều mà then chốt và quyết định cái sự tiếp tục sống tốt của bà Oprah Winfrey đó là cha của bà đã yêu cầu, gọi là yêu cầu thì nhẹ quá, gần như là ông bắt buộc bà đó phải đọc sách và viết báo cáo về những cuốn sách đã đọc cho ổng hàng tuần vào những cái năm 14 tuổi đó các bạn. Và các bạn biết mà, tôi không cần kể tiếp thì các bạn cũng đã ý thức được phần nào sự thay đổi, đúng không? Cuộc đời của bà bắt đầu thay đổi các bạn. Tuy là nó chậm thật nhưng nó có sự thay đổi. Tôi nói các bạn nghe là ở cái tình thế của bà đó, người ta thậm chí còn không muốn sống nữa kìa, chứ đừng nói là vươn lên các bạn. Nhưng nhờ có sách, nhờ có cái ơn của cha bà đó, bắt bà đọc sách và phải viết báo cáo để coi bà có hiểu khi đọc sách hàng tuần hay không á. Nhờ những cái đó các bạn thì bà Oprah có cái hy vọng trở lại các bạn. Sách cho bà hy vọng, đúng không? Biết đâu đấy trong cái lúc bà đọc sách, bà đọc được những cái người mà còn khổ hơn cả bà nữa. Và trong đó có những câu chuyện về việc những người khổ hơn mình đã vượt qua như thế nào, đã vươn lên như thế nào. Trời ơi, đó là câu chuyện về niềm tin và thái độ sống các bạn. Chắc chắn một điều là sách đã cho bà Oprah cái hy vọng để sống tiếp. Đã cho bà biết được những cái mảnh đời đâu đó, nhiều khi còn khổ hơn nữa các bạn. Đã tiếp thêm rất là nhiều nhựa sống. Tôi nói thiệt, cái niềm tin sống được vực dậy, đó là cái đầu tiên các bạn. Nhưng chưa hết, còn cái thứ hai nữa. Sau cái niềm tin sống, cái nhựa sống được khôi phục trở lại á, thì cái thứ hai tới chính là cái tri thức. Đọc nhiều, học nhiều, biết nhiều đó các bạn. Thì như một lẽ đương nhiên, rất có thể bạn sẽ vươn cao lên được. Vì bạn biết nhiều mà, bạn biết nhiều hơn người khác thì cái đó đã là lợi thế rồi.
Các bạn để ý mà xem, trong cuộc đời này, đứng trước một tình huống ai biết nhiều hơn thì người đó có một cái lợi thế to lớn. Thì học là để biết mà. Thì không có gì ngạc nhiên khi mà từ 14 tuổi, bà Oprah Winfrey đã có cái thói quen đọc sách, tự học và nâng cấp con người của mình lên mỗi ngày các bạn. Đúng không? Bà tiếp xúc từ những cái tư tưởng tinh hoa từ rất là sớm. Thì hỏi sao không phát triển các bạn? Thì chuyện gì tới, phải tới thôi. Mình gieo cái nhân nào thì mình gặt cái quả đó. Từ 14 tuổi, cùng cực đau khổ mà vượt qua được. Và nhờ sách tự giáo dục mình phát triển. Thì các bạn biết là nó giúp cho Oprah sau đó trở thành học sinh xuất sắc và được cấp học bổng toàn phần theo học tại cái đại học của tiểu bang Tennessee đó các bạn. Các bạn thấy ghê không? Kể ra thì thấy bình thường, nhưng mình sâu chuỗi lại cả câu chuyện mình sẽ thấy là con người nó quá khủng khiếp. Từ cái nỗi đau cùng cực như thế, vượt qua nó, sống tiếp và thậm chí còn đạt được cái học bổng trong trường nữa. Rất là phi thường các bạn. Và sau đó, 19 tuổi, bà bắt đầu vào làm trong một cái đài phát thanh. Và cái sự nghiệp về truyền thông của bà bắt đầu từ đó. Và sau này, bà trở thành tỷ phú. Một cái con đường rất dài các bạn. Một con đường rất dài. Và một trong những nguyên nhân đầu tiên là nhờ đọc sách các bạn. Đó là cái câu chuyện đầu tiên mà tôi kể đến các bạn. Một người có thai năm 14 tuổi, mất đứa con đầu lòng của mình, vực dậy, phát triển sự nghiệp, trở thành nữ tỷ phú, da màu, giàu nhất trong đầu những năm 2000. Câu chuyện rất dài, rất đau và sau đó lại viên mãn của một người nữ hoàng truyền thông. Thì thôi, tôi sẽ không nói là đọc sách tốt hay xấu, nhưng mà tôi chỉ muốn các bạn tưởng tượng và đồng điệu và đồng cảm và hãy suy nghĩ thật nhiều về cuộc đời của Oprah Winfrey để xem. Không ai muốn rơi vào cuộc sống như vậy đâu. Nó đã xuống tới tận đáy rồi các bạn ơi. Nó tận đáy luôn rồi. Và cách người ta vươn lên nhờ tri thức đó. Thì có cảm hứng hay không? Có nên đọc sách hay không? Các bạn hãy tự trả lời cho riêng mình ha. Bây giờ tôi qua câu chuyện thứ hai. Ở cái câu chuyện thứ hai này, chúng ta quay trở về Việt Nam các bạn ha. Quay trở về với một nhân vật mà thân thuộc gần gũi với tôi. Đó là một cái anh tên Thường các bạn. Anh này tên Thường và tên đầy đủ của anh là Nguyễn Văn Bình Thường. Cái đặc điểm nhận diện của anh này là anh rất là bình thường các bạn. Tiền ảnh cũng bình thường như mọi người, gốc gác cũng bình thường như mọi người, mối quan hệ quen biết cũng bình thường như mọi người. Nói chung là chả có gì đặc biệt hết, rất là bình thường. Nhưng chỉ có duy nhất một thứ thôi, đó là cái ước mơ của anh rất là phi thường. Tuy là xuất thân bình thường, trình độ bình thường, kinh nghiệm bình thường, nhưng anh lại mong làm giám đốc của một công ty kinh doanh nông sản. Đó là ước mơ của anh. Và đương nhiên, giám đốc thôi thì chưa đủ. Anh muốn thành công với cái chức vị giám đốc đó. Anh muốn làm ông chủ. Anh muốn làm giàu, kiếm tiền tỷ từ cái việc bán trái cây, bán rau củ quả này nọ. Ok, fine, tốt. Anh bình thường nhưng có ước mơ phi thường là tốt. Và nếu mà mình phân tích cuộc đời của anh Nguyễn Văn Bình Thường này á, thì nói chung tương lai của anh cũng sáng chói. Các bạn nhìn đâu cũng thấy tương lai, ngoại trừ một việc là anh chả biết gì hết. Kiến thức bằng không, kinh nghiệm bằng không, khả năng bằng không, cái gì cũng không hết. Không tiền, không quen biết, không mối quan hệ, không trình độ, không gì hết. Chỉ có mỗi một cái ước mơ thôi. Nhưng anh này rất tự tin các bạn. Anh có một cái suy nghĩ là như vậy. Có ước mơ là có tất cả. Nơi nào có ý chí, nơi đó có con đường. Đúng không? Thế là ảnh quan niệm đơn giản thôi. Chắc sẽ có ai giúp mình chứ. Đúng không? Mình muốn làm giám đốc công ty nông sản nhưng mình chưa biết gì. Nhưng sẽ có người giúp mình thôi. Sẽ có người giúp mình tin là mình sẽ làm được. Thì mình sẽ làm được. Thế là anh đi kiếm người giúp các bạn. Anh đi vô cái siêu thị, anh gõ cửa. Anh hỏi ông bảo vệ là: chú bảo vệ ơi, chú cho con gặp giám đốc được không? Ông bảo vệ trả lời lại là: gặp chi con? Cái anh Thường ảnh mới nói là: dạ con muốn gặp giám đốc của siêu thị chú á, để con bàn về cái chuyện mà con xin được bán cái nông sản của con trên cái siêu thị của bên chú á. Cái ông bảo vệ ông mới nói: Ủa mày bị khùng hả mày? Mày là ông nội của giám đốc siêu thị bên chú hả? Thôi về đi con ơi, khùng vừa phải thôi. Mày làm như giám đốc dễ gặp lắm vậy. Trời ơi là trời. Rồi, như vậy là một lời từ chối. Nhưng anh Thường được cái là niềm tin ảnh phi thường lắm. Ảnh mới bắt đầu ảnh đi kiếm một cái lối thoát khác. Ảnh đi tới nhà những cái người nông dân đó để mà ảnh gặp, ảnh đàm phán các bạn. Tại vì ảnh thấy giờ nếu mình tự trồng thì mình cũng không có vốn, đúng không? Mình không có vốn liếng gì hết mà mình cũng không có kinh nghiệm để trồng trọt nữa. Thôi tại sao mình không tới mình gặp mấy người nông dân, xin họ lấy hoa trái đi bán, đúng không? Cũng hay đó. Ảnh gõ cửa mấy người nông dân, nói là: dạ bác, chào bác nông dân, con là người đam mê khởi nghiệp, con sẽ mở ra một cái công ty về nông sản bự nhất Việt Nam luôn. Hãy tin con chắc chắn làm được. Nhưng con có vấn đề là vậy thôi, con không có tiền. Không ấy bác nông dân bán thiếu cho con đi, cho con thiếu đi, cho con lấy hoa trái của bác nông dân về con bán được rồi con
con thề có trời có đất con sẽ trả tiền lại cho bác nông dân. Cái bác nông dân nghe vậy không biết làm sao á, vô đóng cửa cái rầm một cái, đóng cửa thả chó, phủ phàng thiệt. Là sao? Là người ta không tiếp mình đó, người ta nghĩ mình có vấn đề đó các bạn. Mà các bạn tưởng tượng coi, ví dụ bạn là cái người trồng cây trái mà có một người như anh Thường tới gõ cửa, thì các bạn có đồng ý cho ảnh cầm hoa trái về rồi không hẹn ngày gặp lại không? Anh Thường ảnh buồn lắm các bạn, nhưng ảnh cũng quyết tâm, ảnh không bỏ cuộc. Ảnh nghĩ là chắc là mình thiếu sư phụ, thôi bây giờ mình cần sư phụ, mình đi kiếm một cái người nào đó có thể giúp mình đi. Thế là ảnh đi đến những cái trung tâm đào tạo về kinh doanh ha. Ảnh tới đó, ảnh gõ cửa, ảnh gặp cái người mà tư vấn viên, cái người ghi danh á. Ảnh nói là dạ chào chị, em là Nguyễn Văn Bình Thường, em có đam mê khởi nghiệp, em thấy là bên chị có dạy về kinh doanh rất là nổi tiếng, có lên tivi này nọ, em thích lắm. Không ấy bên chị cho em học miễn phí được không? Tại vì em không có tiền 100 triệu, 10 triệu để đóng học phí thì em không có tiền, nhưng mà em ham học lắm, không mấy cho em vô học đi nha. Em muốn có người chỉ em quá, có người tư vấn được cái, nếu được thì cho em vô học miễn phí, nhưng mà kèm em luôn đi, rồi em cần gì thì gọi điện bên chị giúp em luôn đi, không thì dắt em chỉ em khởi nghiệp luôn đi được không? Các bạn đoán được kết cuộc mà, anh cũng bị từ chối. Anh tức quá, tại sao mình có đam mê mà mình không có một cái sự trợ giúp nào cả. Cái ảnh lục lại mối quen biết của ảnh, ảnh nhớ là ảnh có ông chú cũng giàu lắm. Ảnh đánh liều đi tới nhà ông chú, hỏi là chú ơi, con tính khởi nghiệp chú có tiền không, cho con mượn mấy trăm triệu khởi nghiệp đi chú. Xưa giờ con ít qua nhà chú, giờ con qua tới nhà chú là chú nên thấy may mắn về chuyện đó đó. Tại vì mình bà con mà chú, không mấy chú cho con mượn mấy trăm triệu đi để con khởi nghiệp. Con mà giàu lên là con không quên chú đâu. Ông chú nghe xong ông quýu các bạn, thằng Thường nay sao nó thấy không có thường lắm ta. Thế là ông chú ông cũng từ chối, thậm chí ông đuổi như đuổi tà các bạn. Cái câu chuyện anh Thường có quen không? Đương nhiên có nhiều cái tình tiết mà tôi đưa vô cho nó hài hài, cho nó bớt đau, cho nó bớt tuổi, cho nó bớt buồn. Nhưng mà câu chuyện này không có gì mà xa lạ cả các bạn. Mấu chốt của vấn đề là vậy nè. Khi mà các bạn chẳng là ai hết thì ai giúp bạn, hướng dẫn bạn và cho bạn tri thức đây? Bạn trả lời đi. Bạn không tiền, không quen biết, không có gì cả, ai cho bạn cái sự giúp đỡ? Nghèo và bèo thì ai giúp bạn các bạn? Nghèo và bèo thì làm sao mà giỏi lên? Tôi nói thiệt á, đương nhiên cá biệt thì sẽ có, nhưng mà tôi nói đa số nha. Chúng ta sẽ nói chuyện đa số ở đây. Khi bạn chẳng là ai hết, bạn đi gõ cửa tất cả những người thành công đi, chả ai muốn giúp bạn hết. Không phải là họ ki bo hay là gì đâu, nhưng mà người ta thành công, người ta cũng bận những việc của người ta, và bạn không có gì để chứng minh hết, sao người ta giúp bạn được? Thế thì cái điều quan trọng nhất, chưa là ai nghèo và bèo thì phải quay trở lại bên trong mình, tự mình giúp mình. Thì cái thời hiện đại chỉ có tự học thôi. Và tự học ở đâu? Tự học ở trên YouTube và tự học thông qua đọc sách. Đó là hai cái phổ biến nhất. Nhưng vấn đề là rất nhiều thứ không có trên YouTube đâu các bạn. Kể cả tôi là người post video lên YouTube mà tôi cũng phải xác nhận với các bạn rất nhiều thứ không có trên YouTube, nhưng có trong sách các bạn. Sách là cái phương tiện giáo dục tiết kiệm nhất dành cho người nghèo và người không có điều kiện. Bạn đồng ý không? Và cái hay của sách là gì? Bạn bỏ ra một cái số tiền cực kỳ thấp, đôi khi vài chục ngàn thôi, và bạn nhận lại một cái chất lượng tri thức cực kỳ cao. Nhiều khi bạn bỏ ra 70.000 bạn có thể mua được một cuốn sách có cái hàm lượng tri thức ngang bằng với giáo trình đại học. Và thậm chí bạn không cần phải là sinh viên của một trường đại học, bạn có thể bỏ tiền ra để mua một cuốn giáo trình được, không ai cấm bạn cả. Nên tôi mới nói sách là cái phương tiện giáo dục sâu sắc nhất, hệ thống nhất và tiết kiệm nhất dành cho người không có điều kiện, là những người như anh Nguyễn Văn Bình Thường đó các bạn. Tôi nói thiệt, nghèo, không quen biết ai mà đòi có ai đó giúp mình. Ai giúp? Chả ai giúp các bạn đâu. Nói ra thì tự ái nhưng chả ai giúp các bạn đâu. Và tôi hỏi các bạn, bản thân các bạn có sẵn sàng ngồi và giúp cho tất cả những người có thu nhập thấp hơn bạn 10 lần không? Ví dụ bạn bây giờ đang có thu nhập 5 triệu thì bạn có sẵn sàng dành hàng ngày ra để ngồi giúp đỡ những người thất nghiệp hay không? Nếu bạn không sẵn sàng thì hãy lấy cái mô thức tương tự để suy nghĩ về những người thành công hơn bạn 10 lần. Họ cũng chẳng rảnh đâu mà họ ngồi họ giúp các bạn. Các bạn phải tự học các bạn. Và bạn có thể tự học hết thông qua sách. Bạn đi đến siêu thị sách, đến nhà sách hay là lên những trang bán sách, bạn sẽ học được tất cả. Bạn sẽ học được về mô hình kinh doanh, bạn sẽ học về cách tạo ra kế hoạch kinh doanh, bạn sẽ được học về marketing, bạn sẽ biết cách gọi vốn, bạn sẽ biết cách kiểm soát quản trị. Học tới đâu, bạn vỡ ra tới đó, bạn sáng ra tới đó, và bạn biết phải làm cái gì. Học xong rồi, hiểu xong rồi thì mới làm. Thì cái học nó phải bắt đầu từ đầu là như vậy đó. Bạn hiểu ý tôi không? Thế thì đọc sách có quan trọng không? Đặc biệt là dành cho những người có cái cốt giống như là anh Nguyễn Văn Bình Thường. Hãy suy nghĩ đi. Nếu mà các bạn là một người xem như anh Nguyễn Văn Bình Thường mà các bạn nghĩ ra được một cách nào đó, có thật nha chứ không phải là tưởng tượng và huyễn hoặc nha, bạn nghĩ ra được một cách nào đó tốt hơn việc đọc sách để được học
và làm thì tôi chúc mừng bạn. Bạn cứ làm theo cái việc mà bạn thấy tốt hơn. Thoải mái. Chúng ta không bắt nhau được các bạn. Chúng ta không ép nhau được. Nhưng nếu bạn đã suy nghĩ nát óc và các bạn thấy là không thể nào giỏi lên được bằng cách nào khác ngoại trừ việc tự học, chả ai giúp mình hết, thậm chí chả ai quan tâm tới mình nữa kìa, đừng nói tới chuyện giúp, thì hãy quay về việc tự học đi. Và tự học sâu nhất, rẻ nhất, hệ thống nhất và tiếp cận được với những cái bộ não mà khủng khiếp nhất thì chỉ có thông qua đọc sách thôi. Đó là câu chuyện thứ hai. Rồi, hello các bạn. Ở cái phần cuối này thì chúng ta sẽ tiếp tục đào sâu hơn nữa ha, bằng những thứ nó cũng khá là đánh đố đó. Nhưng yên tâm đi, cái này giống như những cái bài tập thể dục vậy các bạn. Càng tập thì các bạn càng khỏe hơn thôi. Điều mấu chốt là chúng ta sẽ dũng cảm để nhìn vào những cái niềm tin sai, những cái niềm tin chưa chuẩn lắm và tái lập lại cái suy nghĩ của mình. Vì suy nghĩ mà nó mở mang, nó cấp tiến thì cuộc đời của mình cũng sẽ được ăn ké từ cái suy nghĩ đó ha. Vậy thì cái tôi đang muốn nói ở đây là gì? Có rất nhiều người trong chúng ta có cái quan niệm làm đi, học làm gì cho nó mệt. Làm thì ắt học được, đúng không? Tôi tin là rất nhiều người trong các bạn sẽ tin câu đó là đúng đó. Vậy thì bây giờ mình đặt luôn câu hỏi đi. Nhìn thẳng vào vấn đề đi ha. Học với làm thì cái nào quan trọng hơn? Mỗi người sẽ có một câu trả lời đúng không? Bây giờ tôi đổi một câu hỏi khác. Học với làm cái nào thiết yếu hơn? Và liệu bạn có thể làm nếu không học hay không? Học với làm cái nào có trước? Bây giờ tôi giao cho các bạn một cái đề như thế này nè, dễ hiểu thôi. Bạn đi gọi vốn 2 tỷ cho tôi từ nhà đầu tư cá nhân, đi gọi vốn khởi nghiệp. Thưa quý vị và các bạn, rất nhiều người đi gọi vốn 2 tỷ không thành vấn đề, nhiều lắm luôn á. Có thể các bạn chưa bao giờ tiếp xúc được với những người đó, thì thôi chúng ta không nói ở đây. Nhưng tôi xác nhận với các bạn cái việc đi gọi vốn 2 tỷ từ nhà đầu tư cá nhân là một cái việc bình thường với rất nhiều người. Nhưng bây giờ tôi giao cho các bạn cái đề đó đó. Gọi vốn 2 tỷ đi, bạn làm được không? Nếu bạn không có kiến thức cả đời bạn cũng làm không được. Bạn cứ thử đi xin giống như anh Nguyễn Văn Bình Thường ở cái ví dụ thứ hai. Cả đời bạn cũng không xin được. Vì bạn không biết cách. Nên tôi mới nói á, học và làm cái nào thiết yếu hơn. Thì với bản thân tôi nha, cái nào có trước cái đó thiết yếu hơn. Vì không có cái trước làm sao có cái sau. Bây giờ anh không học, anh không có kiến thức về nó thì làm sao anh làm đúng được. Cả đời mình cũng làm không đúng được các bạn. Đó là cái sự quan trọng của việc học. Ở đây tôi đâu có phủ nhận cái việc thực hành hay là làm đâu. Nhưng tôi chỉ nhấn mạnh chứ không biết là cái nào có trước. Cái nào có trước thì cái có trước nó thiết yếu hơn các bạn. Vì nếu không có cái trước thì cái sau nó cũng hỏng. Đó là cái dây chuyền mà. Đó là cái mối quan hệ nhân quả mà. Nên phải học chứ. Học biết rồi mới làm được. Còn cứ đổ thừa, cứ ngụy biện là cứ làm để học, làm để học. Bạn làm như cái việc gì trên đời này nó cũng dễ, giống như cái việc quét nhà vậy. Ok, quét nhà thì không cần học, rất dễ bắt chước, nhanh lắm. Nhưng có rất nhiều việc trên đời này không bắt chước được. Phải học, vì nó rất phức tạp. Vì nó là một quá trình. Không học sao làm, giống như chuyện đi gọi vốn á. Phải học mới làm được, không học không làm được. Và rất nhiều lĩnh vực khác trên đời này cũng như thế các bạn. Bây giờ tôi nói chuyện đơn giản thôi. Bây giờ bạn muốn nuôi cá cảnh đi, mà các bạn nuôi nhiều xíu là các bạn cũng phải học. Bạn nuôi theo bản năng thì bạn chỉ là dân nghiệp dư thôi. Bạn muốn trở thành người chuyên nghiệp, bạn muốn trở thành cái người mà chuyên gia thì bạn phải học. Bạn phải học trước khi nuôi. Bạn phải biết độ pH của nước là cái gì. Bạn phải biết cái tầm quan trọng của vi sinh vật trong nước. Bạn phải có sự hiểu biết về nhiệt độ ánh sáng, về oxy. Bạn phải hiểu cái nguyên lý nào làm cho cái màu của con cá nó đậm và nó đẹp. Thay vì mình nuôi theo bản năng sao thấy cái màu càng ngày càng lợt vậy. Bạn phải hiểu cái nguyên tắc lai tạo giữa các giống với nhau để nó ra cái đời F1, F2 nó đẹp hơn. Cái đó phải học các bạn. Vĩnh viễn cả đời bạn không bao giờ làm được nếu bạn không học. Và giữa học và làm cái nào thiết yếu hơn, cái nào có trước cái đó thiết yếu hơn. Người ta nói là mình chơi ở cái trình độ gà đó, mình chơi gà cả đời luôn. Tức là trình độ làng nhàng cả đời là vì mình chỉ chơi theo bản năng thôi. Còn nếu mà mình học trước khi làm, mình sẽ nâng lên từ từ và mình trở thành chuyên gia trong cái lĩnh vực đó. Tôi nói thiệt, chúng ta phải thấy hết được những cái điều đó các bạn. Đừng có bao giờ suy nghĩ làm thôi là đủ. Tôi lặp lại một lần nữa nha, vì tôi rất thích cái ý này. Không phải việc gì trên đời này cũng đơn giản giống như là quét nhà đâu. Rất nhiều việc bạn bắt chước cũng không bắt chước được. Bạn làm thôi bạn cũng không biết cách làm. Bây giờ đưa cái máy bạn sửa, sao bạn biết bạn sửa được? Phải học sửa chứ, học từ những cái nguyên lý cơ bản, mạch điện, dòng điện, đúng không? Những cái thông số này nó phải biết chứ. Còn khơi sao biết? Nên học nó đứng đầu nha. Và trong các cách học, rẻ nhất, hệ thống nhất, đầy đủ nhất đối với những người bình thường như chúng ta, những người không có quá nhiều điều kiện để tiếp cận với một cái sự giáo dục mà phải gọi là của chuyên gia. Chúng ta không có điều kiện để học một cái lớp mà từ những chuyên gia đầu ngành họ đứng họ giảng dạy, thì vẫn còn cách khác. Đó là đọc sách của những chuyên gia đầu ngành đó. Hầu hết những chuyên gia đầu ngành top của thế giới đều có sách. Và rất nhiều sách đó đã được dịch ra tiếng Việt. Hãy đi dạo một vòng nhà sách đi. Các bạn sẽ thấy rất nhiều vấn đề của các bạn sẽ được giải quyết.
rất nhiều thứ mà các bạn thắc mắc cả đời luôn á, thì đã có ai đó là chuyên gia giải đáp lại, phân tích, chứng minh và đưa ra ứng dụng thực tiễn trong một cuốn sách nào đó. Và biết đâu cái đó là lối ra của rất nhiều người. Hãy nghĩ về câu chuyện cùng cực đau đớn của Oprah Winfrey. Hãy nghĩ về cái sự bế tắc của anh Nguyễn Văn Bình Thường. Và hãy nghĩ về cái câu hỏi đánh đố của tôi dành cho những người chưa bao giờ học về gọi vốn. Thì làm sao có thể đi gọi vốn được? Cả đời cũng không làm được. Hãy nghĩ về những cái việc đó. Và cái lời cuối tôi dành cho các bạn. Tôi biết xung quanh chúng ta đó, đôi khi có những cái ý kiến làm lay động niềm tin của mình. Có thể một người sếp của bạn sẽ bảo là: ê, cuộc đời của tôi có bao giờ tôi đọc sách đâu, và tôi vẫn làm sếp đó thôi. Thì các bạn hãy chậm lại. Các bạn hãy kiểm tra, biết đâu ông đó là cử nhân đó, hoặc ổng thậm chí là thạc sĩ hay là tiến sĩ đó, mà đã lên cái học vị như vậy thì không lẽ không đọc sách ta? Phải có đọc chứ. Đọc rất nhiều giáo trình, rất nhiều công trình nghiên cứu đó, đúng không? Thôi, cuối cùng hết, tôi vẫn tin vào một cái phương pháp mà tôi rất là tâm đắc. Đó là không ép ai cả. Thế thì đọc sách có tốt hay không? Đọc sách có giúp thay đổi cuộc đời được hay không? Tôi không biết. Tôi đã kể ra 3 thứ rồi đó. Niềm tin cuối cùng là của các bạn. Vì các bạn tin như thế nào thì cuộc sống của các bạn sẽ như thế đó. Ok ha. Rồi, bài kỳ này tôi xin phép được dừng lại tại đây. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Bye bye và xin hẹn gặp lại.